vào chùa lễ cúng linh đình, ở nhà cha mẹ của mình đói nhăn, mẹ cha thèm chẳng cho ăn, để dành cúng Phật để gian xin lộc tài. Thấy sư thì tay chắp lại tay, cúi đầu lễ phép thưa ngài xưng con. Dù sư nhỏ tuổi bằng con, mẹ cha nuôi nấng thịt mòn xương hao. Đi về chẳng hỏi chẳng chào, tôi tớ tớ khác nào người dân. Lễ dân đầu đội phụng cung, bữa cơm cho mẹ tự bưng tự mò. Cả đời mẹ chẳng biết cho, tình sâu ơn nặng ai đo được lòng. Lớn lên dựng vợ gả chồng, thành gia lập thất nên ông nên bà. Rồi con quên cả mẹ cha, thời gian còn bận la cà rượu bia. Ok tụ điểm lia chia, mẹ cha lo đợi tới khuya chưa về. Tủ trà đến sắc con mê, tiếp giao xếp khách chẳng hề nghỉ ngơi. Chủ nhật thì dắt vợ đi chơi, mẹ cha mong giếng có thời gian đâu. Năm thì mười họa lâu lâu, ghé qua thăm hỏi vài câu đã mừng. Nhớ con chỉ biết rưng rưng, nhiều lần tự nhủ chúng công việc nhiều. Già rồi chẳng giúp con yêu, thôi thì tự vận mọi điều phiền chi. Ở đời trọng Phật tôn ni, mẹ cha hất hủi chỉ vì già nua. Bây giờ tu cũng bằng thừa, không thương cha mẹ cả đời có tu. Vài dòng nhắn nhủ tới người, mẹ cha là Phật trên đời tái sanh.